Vâng, chào các anh chị và các bạn. Hà xin làm một clip để gọi là giới thiệu về cách về chuồng của bạn robot iRobot Roomba. Tất cả 860, 870, 890, 980, 960 gì đều về chuồng theo cách này cả. Hãy nhìn xem, Hà đã ấn clean và bây giờ ấn vào nốt dock. Xem bạn ấy về chuồng. Chuồng ở kia. Đấy. Hãy xem. Đó, bạn ấy sẽ tiến ra một đường thẳng, bạn ấy xoay thân mình và bạn ấy phi thẳng vào đốc sạc. Tức là gì? Tức là bạn ấy không thể vào theo đường chéo ở bên trái hoặc đường chéo ở bên phải. Bạn ấy sẽ phải di chuyển ra đường giữa này, ra đúng ở giữa thẳng hướng các bạn, đốc sạc và bạn ấy đi vào. Đấy, chính vì vậy cho nên cái diện tích 1 m² ở trước cái đốc sạc này các anh chị và các bạn làm ơn để chống cho mình, để thoáng 1 m² này, chứ đừng để sát quá. Ví dụ các anh chị và các bạn để một chiếc ghế ra đây, để một chiếc ghế ra như thế này thì ông robot ông sẽ rất khó để ông ấy lượn vào, và thường là ông ấy lượn vào ông lại phải tránh ngang mất. Và ông ấy sẽ không thể vào được đốc sạc. Và nếu mà không gian hẹp như thế này, từ đốc sạc đến cái chân ghế đến vật cản nó cũng hẹp như thế này, thì nó cũng robot rất là khó để mà xoay và có thể chui vào đó. Đấy, nó cũng không thể đi ngang như này, đi chéo như này để vào được. Đó, chính vì vậy anh chị và các bạn làm ơn giúp mình để ý là cho robot vào, để cái không gian của đốc sạc nó thật thoáng. Còn nếu mà giả dụ chúng ta phải để tay robot vào thì chúng ta sẽ để như sau. Hãy cầm bạn lên. Đấy, hãy đặt vào đây, tương đối chính xác một chút. Đấy, đấy, như cách mình vừa đặt đây. Hãy nhìn, cầm bạn lên cân bằng, nhìn hai cái đầu này, đầu này và đầu này nó phải thẳng nhau. Đấy, đây, và áng chừng cho nó vào, đặt nó vào như này là chưa được. Đấy, mình sẽ phải làm lại đây. Bởi vì nó sẽ có 4 cái điểm tiếp xúc. Ở bên dưới là hai cái gờ lên của đốc sạc và hai cái miếng kim loại của robot thì nó phải tiếp xúc với nhau, và như này là đã được rồi. Ngay khi được một cái thì đèn đây sẽ báo, đây là tín hiệu pin đang vào. Pin đang vào là hình cái ác quy dấu cộng trừ này nhấp nháy là pin đang vào. Đèn ở đốc sạc cũng sẽ tắt đi. Đó, như này là pin đang vào. Và chút xíu nữa nó sẽ tắt tất cả những cái đèn này đi. Khoảng 10 giây nó sẽ tắt tất cả những cái đèn này đi. Đó. Và khi nó tắt tất cả đèn đi thì để mà biết là robot của mình có đang trong tình trạng là đang được sạc hay không thì chúng ta sẽ ấn vào nút clean. Và nếu nó cứ vẫn hiện lên là cái hình ắc quy này nhấp nháy thì tức là pin đang được sạc, mặc dù tất cả mọi đèn đều tắt. Đó, và các anh chị và các bạn cũng lưu ý một chút là thi thoảng các anh chị và các bạn sẽ phải vệ sinh ở cái phía dưới, là ở những cái điểm tiếp xúc này. Đây là hai cái miếng kim loại này và hai cái mấu này, hai cái gờ này. Đấy, để đảm bảo robot sẽ luôn được sạch sẽ nhất và nó sẽ vào pin. Bởi vì nếu mà bẩn quá thì cái điểm tiếp xúc của nó bẩn quá thì nó sẽ không thể sạc được pin hoặc là sạc non pin. Xin cảm ơn các chị và các bạn.